Thưa cùng quý bạn, thời gian trước tôi làm trang YouTube này với ý mong muốn gom những bài hát hay biên tập thành video với các hình ảnh minh họa sinh động để cho tôi cùng những người yêu thích âm nhạc thư giãn nghe. Người ta bảo khi âm nhạc vang lên, đó là trái tim cất lời. Vẫn biết là vậy, nhưng mình không phải nhạc sĩ nên không thể viết được những bản nhạc cho mình. Chỉ đến khi nghe những ca khúc nó chạm vào góc khuất trái tim, nó rung lên xúc động, mình mới muốn hát. Nhạc sĩ Trịnh Công Sơn đã nói, khi bạn hát một bản tình ca là bạn đang muốn hát về cuộc tình của mình. Hãy hát đi, đừng e ngại. Dù hạnh phúc hay dở dang thì cuộc tình ấy cũng là một phần máu thịt của bạn rồi. Vâng, nói thì là vậy, nhưng những bản tình ca cất lên đều là vi phạm bản quyền. Dù là mình ghép hình cho sinh động, còn người hát là ca sĩ có ghi tên rõ ràng. Hay đó là bạn do mình hát cover, hát ngắc ngứ, chỉ được cái là thích hát nên cứ hát thôi. Nhưng hát ở nhà, ngó đầu vào chum nước hát một mình, hay khi nấu cơm vừa gõ nồi gõ chén hát thì được. Chứ cứ thâu âm đưa lên YouTube khoe bạn thì y như rằng bị đánh bản quyền. Thế rồi những bản tụng kinh tụng chú cũng bị đánh bản quyền. Đã hơn 2 năm nay, tôi phân vân không biết làm gì khi nhìn thấy trên 2.000 người vẫn đang theo dõi trang YouTube này. Thấy áy náy vô cùng, tôi thành thật vô cùng xin lỗi quý bạn. Để đáp lại sự yêu mến của quý bạn đã dành cho tôi, bây giờ đây tôi sẽ tiếp tục làm trang YouTube này với một nội dung khác. Đó là tôi xin chia sẻ với quý bạn hành trình tôi đi khám phá Ba Lạng linh hồn. Có thể chia sẻ này của tôi không phù hợp với một số quý bạn, nhưng giờ luật của YouTube khắt khe quá nên mặc dù rất muốn làm về các bản tình ca, tôi đành dừng lại. Rất mong được sự thông cảm và đồng chia sẻ của tất cả quý bạn trong các lời bình luận phía dưới video. Tôi xin chân thành cảm ơn. Thị tại môn tiền náo, chợ nằm trước cửa thì huyên náo. Nguyệt lai môn hạ nhàn, trăng soi dưới cửa thì thanh nhàn. Câu này cụ Nguyễn Công Trứ có ý chơi chữ. Chữ thị nằm trong chữ môn thành chữ náo, trong khi chữ nguyệt nằm trong chữ môn thì thành chữ nhàn. Năm tôi 16 tuổi, nghe người ta bảo người con gái tên Nhàn, ngầm ý là người con gái tựa cửa ngắm trăng, nghĩa là sẽ rất nhàn hạ, thư thái, đài các. Tôi về năn nỉ mẹ cho đổi tên. Cứ nghĩ tên mình đứng cuối lớp lại là cánh chim miệt mài cô lẻ thì buồn lắm. Mẹ thì cứ cười nắc nẻ, còn các anh cứ nhạo báng bảo là nó thích tên khác thì để con đổi cho nó một cái tên nổi tiếng hay luôn, tên Hiền. Mình tưởng anh bảo tên Hiền nghe thấy cũng đỡ đỡ. Sau nghe rõ mới biết anh nói nhạo. Từ đó tôi cũng thôi, không đòi đổi tên nữa. Có nhạc sĩ bảo, em ơi có bao nhiêu 60 năm cuộc đời. Thời gian thấm thoát vậy mà ngó lên ngó xuống 60 năm cũng chẳng xa. Đời con người thực sự minh mẫn và có ý nghĩa chỉ trong vòng 60 năm. Còn từ 60 tuổi trở lên đó là phần bonus của cuộc sống. Các nhà khoa học nghiên cứu từ thuở hồng hoang, con người được hình thành từ các hạt coa secvei. Song song hiện diện trong cuộc sống cùng các hạt các hột đó còn có linh hồn. Các nhà nghiên cứu tâm linh đã miệt mài nghiên cứu và tính được linh hồn nặng 3 lạng. Tôi không có năng khiếu nhớ kỹ từng chi tiết xem nhà khoa học Aristotle, Louis Pasteur hay lý thuyết về tiến hóa của Charles Darwin đã tính được những gì về đời sống con người. Nhưng luôn muốn đi ngược lại thuở hồng hoang đó để hiểu ý nghĩa cuộc sống này là gì, sứ mạng của con người đến trái đất để làm gì. Người ta bảo chỗ mà người vĩ đại hơn người chính là họ nhận thức được điều còn thiếu của họ. Vậy là tấm lòng hào phóng của rất nhiều nhân vật anh hùng cũng dục dịch trong lòng kẻ tiểu nhân. Tôi cũng hăm hở lùng sục kiếm tìm. Làm mọt sách của rất nhiều bài viết từ Đông chí Tây, từ Kim chí Cổ. Những ngọn núi hùng vĩ hoang sơ, những con suối róc rách chảy mãi. Hết đọc rồi mà vẫn róc rách chảy trong tâm hồn. Từ nắng đồng bằng đến cách vò chè bằng chân. Từ ue tờ uyết tuyết sắc mít, tôi cứ đọc và nhớ. Mải mê tôi đi tìm, tôi biết đến cả Thẩm Trúc Nhưng với Thẩm Thị Huyền không học, với Phản Ngâm, Phục Ngâm, với Thướng Sơn Hạ Thủy và cả Tam Ban Quái Số. Những phân tích để đời của các nhà khoa học, những tác phẩm văn học trứ danh của những nhà văn nổi tiếng, có cơ hội là tôi đọc say mê ngấu nghiến.
Đọc xong tôi lại chất chứa trong cái đầu không biết có được bao nhiêu nếp nhăn để phân tích để hiểu. Chỉ biết rằng tôi vẫn chưa biết được tôi đang thiếu cái gì và đang cần cái gì. Tôi được mẹ hướng dẫn cho con đường vào với Phật. Tôi lại ngập lụt trong mớ bòng bong của giác ngộ, chập chững từng bước trên con đường đạo. Tôi ham mê khám phá để hiểu thế nào là Phật giáo nguyên thủy, thế nào là Phật giáo đại thừa, thế nào là thiền tông và thế nào là mật tông. Đọc kinh Lương Hoàng Sám xong chỉ còn đọng lại một nỗi buồn sâu thẳm của hoàng hậu hóa thành xà tinh nằm trên kèo nhà báo mộng cho vua xin bài sám nguyện giải tội. Đọc kinh Thủy Sám chỉ thấy một mảy tham làm khuyết phần đức hạnh, là cơ hội để dầu đổ bìm leo, cho đầu gối vị sư đức độ mọc cái nhọt mặt người trả oán, phải dùng nước tam muội gột rửa cho vuông tròn đạo nghiệp. Đọc kinh Vu Lan báo hiếu chỉ thấy con người giãy giụa bể bơi trong lòng mẹ, cho mẹ máu chảy lênh láng 3 thùng 6 đấu làm đau lòng mẹ. Đọc kinh Pháp Hoa với 28 phẩm rồi cũng chỉ chốt lại 7 chữ khai thị ngộ nhập chi kiến Phật. Tôi vẫn thấy trơ vơ lạc lõng, biết nẻo nào về, biết nẻo nào đi. Một em bé mới sinh ra đời, cuộc đời đã được sắp đặt sẵn con đường phía trước như bao người đã đi qua. Bắt đầu là mẫu giáo lớp 1, lớp 2. Cứ thế bước tiếp con đường học vấn, hết rồi dựng vợ gả chồng rồi sinh con tiếp nối. Nhưng bởi tôi không chịu với cái kết thúc quá ư nhạt nhẽo đó nên tôi mải mê đi tìm. Không lẽ cuộc đời chỉ nhàm chán đến vậy thôi sao? Kết thúc một đời người mà lặng lẽ cô tịch vậy sao? Khi xưa Phật thuyết giảng dưới cội Bồ Đề hay đầu trần chân đất đi lang thang độ chúng khắp kinh thành. Khi xưa lời giảng đạo của Phật được ghi lại bằng sử sách lưu truyền chính thống hay chỉ bằng kim khẩu truyền lại đến ngàn sau. Kia là mặt trăng, các con hãy theo ngón tay ta chỉ để tìm trăng. Chỉ cần các con muốn tìm cầu giác ngộ, ta sẽ là người chỉ đường. Kinh Pháp Hoa đã giảng giải 28 phẩm để người ta khai thị ngộ mà nhập chi kiến Phật. Tôi đào sâu suy nghĩ 7 chữ nhiệm màu này.